Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Các bạn thân mến, Colombia là quốc gia nằm ở khu vực Nam Mỹ, có diện tích hơn 1,1 triệu km vuông với dân số khoảng 51 triệu người. Ngoài việc là quốc gia trồng nhiều cây coca nhất thế giới, Colombia còn được biết đến là quốc gia có nhiều gái xinh nhất thế giới. Những cô gái Colombia nóng bỏng với body có thể khiến bao anh chàng phải ngạt thở khi nhìn đến. Còn người Colombia thì cũng được đánh giá là rất cởi mở và hiếu khách. Mặc dù vậy, ở quốc gia này cũng tồn tại nhiều điều điên rồ có thể làm bạn sốc đấy. Để biết quốc gia Nam Mỹ này chứa đựng những điều thú vị nào, các bạn hãy cùng mình khám phá trong video hôm nay. Giường quan tài. Chúng ta đã trải qua 2 năm đau thương mất mát do dịch Covid-19, với hình ảnh của hàng triệu thi thể là nạn nhân virus corona xếp hàng chờ chôn cất trên đường phố, hay hình ảnh những ngôi mộ được lắp tạm ở bờ sông, đã thúc đẩy một doanh nhân ở Colombia thiết kế ra một chiếc giường bệnh có thể biến thành quan tài. Vật liệu chủ yếu tạo nên một chiếc giường là những tờ giấy bìa cứng với các thanh kim loại, bánh xe có phanh và nó có thể nghiêng lên xuống. Bình thường thì nó dùng làm giường bệnh phục vụ cho việc điều trị, nhưng nếu người bệnh không may qua đời thì chỉ cần vài thao tác, nó sẽ trở thành quan tài bao bọc nạn nhân và hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh. Tejo. Bóng bầu dục được xem là môn thể thao quốc dân của Mỹ. Đấu bò tóp là của Tây Ban Nha, còn ở Colombia thì nó là Tejo. Đây là sự kết hợp của cách ném một vật hình đĩa trúng bia mục tiêu kèm theo sự phát nổ lớn. Môn thể thao này đòi hỏi sự khéo léo và cả sức mạnh từ bàn tay của bạn. Bởi để chơi môn này, bạn phải đứng ở khoảng cách trên 10 mét, ném một đĩa thép sao cho chính xác và gây nổ mục tiêu. Tưởng dễ ăn nhưng ăn không dễ đâu nhé. Vì là môn thể thao quốc dân nên ở Colombia, Tejo được tổ chức thành các giải đấu khu vực và quốc gia, diễn ra ở nhiều nhóm tuổi khác nhau. Giờ thì thế giới hôm nay đố bạn, môn thể thao quốc dân của Việt Nam là gì? Hãy comment câu trả lời của bạn bên dưới phần bình luận cho mọi người biết nhé. 13. Big Ass Ant. Ở Colombia có một món ăn chắc chắn khiến bạn phải hoang mang. Đó là loài kiến có tên Hormigas colunas, hay còn được gọi là kiến mông to. Đúng như tên gọi, mông của mấy chú kiến này rất to và tròn xoe. Chúng có màu đen hoặc nâu. Đây là món ăn truyền thống của người Colombia. Họ ăn kiến như chúng ta ăn cơm, hay các quốc gia châu Âu ăn bánh mì vậy. Những con kiến sau khi bắt về sẽ được ngâm trong nước muối, nướng lên và ăn khi còn nóng giòn. Khi tới Colombia, bạn có thể dễ dàng tìm thấy những con kiến rang khổng lồ được bày bán khắp các con phố, từ các quán ăn vỉa hè cho tới nhà hàng sang trọng. Thậm chí nó còn được bỏ bịch nhỏ làm món ăn vặt, như kiểu đậu phộng nấu bán theo lon hay bánh tráng trộn ở Việt Nam. Và chủ yếu là bạn có đủ can đảm để thưởng thức chúng hay không. Bộ tộc Kogi. Kogi là một trong số bộ tộc kỳ lạ và đặc biệt nhất thế giới. Bộ tộc này được cho là tồn tại trước cả người Inca và Maya ở Nam Mỹ. Có lẽ vì sống lâu nên lão làng, nên họ tự xem mình là anh cả của loài người. Và họ tin rằng họ tồn tại để chăm sóc cho thế giới. Tất cả thành viên trong bộ tộc Kogi đều ăn chay, không ăn thịt, cá hay các loài động vật, côn trùng. Thức ăn của họ là các loại cây, lá, rau, củ, quả. Dù quanh năm gắn bó trong rừng sâu, ít tiếp xúc với người khác, song họ lại có khả năng tiên tri kỳ lạ. Theo người Kogi, sống thuần theo thiên nhiên thì sẽ tránh được bệnh tật. Ngược lại, nếu thiên nhiên bị phá hủy thì con người sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề, phải đối mặt với đủ loại bệnh tật kỳ lạ. Họ cảnh báo cho nhân loại rằng nếu con người không thay đổi cách sống thì hành tinh này sẽ phải đối mặt với các thảm họa trong tương lai. Theo bạn thì lời tiên tri này có đúng hay không? 11. Phó Tổng thống Marquez. Nhắc đến Colombia, người ta sẽ nghĩ ngay đến người phụ nữ vô cùng đặc biệt đang lãnh đạo quốc gia này, đó chính là Phó Tổng thống Marquez. Sinh ra và lớn lên tại một ngôi làng nhỏ ở vùng Cauca, phía tây nam Colombia. Năm 16 tuổi, bà Marquez đã phải làm việc nặng nhọc ở một mỏ vàng và sau đó đi giúp việc cho nhà giàu. Ba mẹ đơn thân này đã trở thành nhà hoạt động môi trường và kiên quyết đấu tranh mạnh mẽ với hoạt động khai thác vàng trái phép, thậm chí suýt bị ám sát. Nhưng vượt lên trên tất cả, bà trở thành nữ phó tổng thống da màu đầu tiên, lập nên lịch sử về cuộc đấu tranh chống phân biệt chủng tộc và quyền bình đẳng. Chẳng những được trao giải Goldman năm 2018-2019, bà xuất hiện trong danh sách 100 phụ nữ có ảnh hưởng nhất trên thế giới. Thật khó tin đúng không nào? Theo bạn ở Việt Nam, liệu có thể xuất hiện trường hợp nào như bà Marquez không?
10. Ngày quốc tế lười biếng. Chúng ta đều biết ngày 1 tháng 5 là ngày quốc tế lao động. Vậy thì liệu rằng từ trước tới giờ bạn có biết thế giới còn có ngày quốc tế lười biếng hay không? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Người Colombia là một trong những quốc gia hưởng ứng mạnh mẽ nhất ngày này. Lễ vinh danh những con sâu lười diễn ra vào ngày 19 tháng 8 hàng năm. Vào ngày này, bạn có thể bỏ làm tùy ý và muốn nằm ngủ bất kỳ đâu trên đường thì nằm. Nếu không ngủ, bạn có thể tham gia nhiều hoạt động vui chơi giải trí khác trong ngày này. Hẳn là có rất nhiều bạn cũng muốn Việt Nam có ngày quốc tế lười biếng này đúng không? Chiến đốt hình nộm ăn mừng năm mới. Nếu người Đan Mạch đón năm mới bằng cách mang đĩa đến đặt vào cửa nhà hàng xóm, thì tại xứ sở cà phê Colombia, người dân đón năm mới bằng cách đốt hình nộm, được gọi là ngày năm cũ. Với niềm tin, những kỷ niệm buồn, xui xẻo, phiền muộn của năm cũ sẽ được xóa đi và mở ra một năm mới tốt đẹp. Đây được xem là một phong tục thú vị, đòi hỏi sự gắn kết và sự sáng tạo của các thành viên trong gia đình. Thậm chí để tạo bất ngờ và hiệu ứng đẹp mắt, bạn có thể đặt vào trong bụng hình nộm vài quả pháo hoa. Tất nhiên khi đốt thì rôm rả còn gì bạn đúng không nào? Quy định điên rồ ở đám cưới. Colombia là vùng đất có rất nhiều phong tục kỳ lạ, có thể khiến bạn sốc. Nếu biết được rằng đêm tân hôn của hai vợ chồng, bạn phải được mẹ vợ chứng kiến. Các bạn có tưởng tượng được khung cảnh đó như thế nào hay không? Người Colombia cho rằng sự giám sát của mẹ cô dâu sẽ rất hữu ích khi vợ chồng trẻ chưa có kinh nghiệm yêu đương. Vậy nếu có kinh nghiệm rồi, thì có được miễn vụ này không các bạn? Theo phong tục này, người mẹ sẽ ngồi quan sát con gái và con rể động phòng. Nếu có vấn đề thì bà sẽ chỉ dẫn những cái cần thiết cho đôi uyên ương. Dù rằng khá kỳ quặc, nhưng họ tin rằng điều này sẽ giúp hai vợ chồng duy trì tình cảm bền lâu hơn. 7. Lính đánh thuê. Colombia là một trong những quốc gia sinh ra nhiều lính đánh thuê nhất thế giới. Vì theo Bộ Quốc phòng Colombia, mỗi năm có khoảng 10.000 quân nhân rời quân ngũ. Nhưng phần lớn là những người có cấp bậc thấp, với đồng lương ít ỏi, ít học, một số thậm chí mù chữ. Cuộc sống không đảm bảo sau khi nghỉ hưu khiến họ thường nhận lời đi đánh thuê ở nhiều quốc gia trên thế giới. Nhờ có kinh nghiệm chiến trường và chấp nhận làm việc với mức thù lao tương đối thấp, hàng ngàn cựu quân nhân Colombia đã trở thành người làm thuê cho các chính phủ và công ty quốc phòng nước ngoài. Từ đó, Colombia trở thành quốc gia có nguồn cung ứng lính đánh thuê lớn nhất thế giới. Và lính đánh thuê được xem như một nghề mưu sinh ở Colombia. Cũng chính lực lượng này đã tham gia ám sát Tổng thống Haiti xảy ra vào tháng 7 2021. 6. Cấm bán iPhone. Nếu là fan ruột của quả táo bị cắn dở, hẳn là bạn nên thấy vui vì mình không phải là cư dân Colombia. Nếu không thì bạn sẽ không thể lên đời iPhone 12, 13 do liên quan tranh chấp bằng sáng chế giữa Apple và Ericsson. Bắt nguồn từ vụ việc này mà chính phủ Colombia đã ra lệnh cấm Apple bán cũng như nhập khẩu các mẫu iPhone 12 và 13 vào quốc gia này. Đến cả iPad Pro cũng không được bán. Vậy là đến khi nào vụ kiện được giải quyết thì người dân Colombia mới có thể tiếp tục xài táo Mỹ. Và theo bạn khi ấy đã là iPhone mấy rồi? 5. Coca-Cola. Bạn nghĩ thế nào nếu như uống xong nước Coca-Cola còn có thể nhai luôn cả vỏ chai? Bạn sẽ được trải nghiệm điều thú vị này nếu đến với đất nước Colombia. Họ đã sáng tạo ra loại chai làm bằng đá ăn có hình dáng như những chai Coca-Cola bằng thủy tinh. Chỉ có khác là nó được bao bọc bởi dải cao su với nhãn hiệu của hãng đồ uống, giúp chống đông cứng ngón tay bạn khi cầm. Và khi chai đã tan hết, bạn có thể sử dụng dải cao su này làm vòng tay, đảm bảo không có rác thải phát sinh ra. Như vậy sau khi uống loại Coca-Cola này, bạn sẽ hoàn toàn không phải lo lắng đến việc trả lại chai hoặc vứt rác. 4. Trò chơi Charlie Charlie. Charlie Charlie là trò chơi có nguồn gốc từ Mexico nhưng rất thịnh hành và được nhiều trẻ em Colombia chơi và mang đến nhiều điều đáng sợ. Trò chơi này chủ yếu sử dụng giấy và bút chì. Hai cây bút chì được đặt chồng lên nhau tạo thành hình chữ thập. Sau đó người chơi sẽ đặt câu hỏi về một thực thể siêu nhiên nào đó có tên Charlie. Cây bút chì phía trên sẽ xoay về phía câu trả lời có hoặc không, khá giống với trò cầu cơ ở nước ta đúng không các bạn? Thế nhưng trò chơi này cũng mang lại không ít nỗi sợ hãi cho người dân. Khi những trường hợp cuồng loạn tập thể, chủ yếu là ở trẻ em và học sinh, được phát hiện đa phần đều do trò chơi quỷ ám này.
3. El Totumo. Núi lửa El Totumo thuộc đảo Santa Catalina nằm ở phía bắc của Colombia, cách thành phố Cartagena chừng 50 km về phía đông bắc. Đây là một ngọn núi lửa, trước kia nó hoạt động khá mạnh. El Totumo từng phun trào dữ dội và người dân địa phương tin rằng đó là sự giận dữ của quỷ. Nhưng vật đổi sao giờ các bạn à? Giờ thay vì phun trào ra dung nham đáng sợ thì nó phun ra bùn và được biến thành bể tắm bùn cho người dân tới ngâm mình và vui đùa. Vì bùn ở đây có nhiều đặc tính tốt, có thể chữa các bệnh viêm khớp, giải độc tố, làm sáng da. Bạn nào muốn trải nghiệm cảm giác tắm bùn trên miệng núi lửa thì xách ba lô lên, đi ngay và liền đến Colombia nhé. Hai, sông ngũ sắc Cano Cristal. Khi nhắc đến dòng sông, nhiều người sẽ liên tưởng đến màu xanh đặc trưng hoặc màu nước trong vắt như pha lê. Thế nhưng tại Colombia, dòng sông cầu vồng lại khiến nhiều người ngạc nhiên bởi sự độc đáo của mình. Từ cuối tháng 7 đến tháng 11, Cano Cristal trở thành dòng sông cầu vồng với nhiều màu sắc sặc sỡ như đỏ, vàng, ngọc bích, xanh dương và đen. Các màu được tạo ra trong quá trình sinh sản của thực vật thủy sinh dưới sông và hiện tượng đặc biệt này không nơi nào có trên thế giới. Nếu bạn là người yêu thích những gam màu tươi sáng, đừng bỏ lỡ dòng sông cầu vồng Cano Cristal này nhé. 1. Đàn ông cưới nhau. Chuyện đàn ông cưới nhau có lẽ là hết sức bình thường ở những quốc gia cho phép kết hôn đồng giới. Tuy nhiên, việc có đến tận 3 người đàn ông cưới nhau và được pháp luật công nhận mối quan hệ hôn nhân đồng giới đa phu thì có lẽ chỉ có ở Colombia. Theo đó thì chuyện tình của 3 người đàn ông gồm một diễn viên, một huấn luyện viên thể thao và một nhà báo đã làm nhiều người không khỏi bất ngờ trước sự phóng khoáng của quốc gia Nam Mỹ này. Bởi vì để bảo vệ quyền lợi cho cộng đồng LGBT, chính phủ Colombia đã cho ra đời chính sách nhận con nuôi. Không chỉ vậy, hôn nhân đồng giới tại nước này cũng được hưởng ứng đầy đủ quyền lợi như hôn nhân khác giới, bao gồm từ thừa kế, lương hưu cho tới phúc lợi xã hội. Kết thúc video, điều điên rồ nào ở Colombia làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!